Kênh Nguồn Hy vọng xin giới thiệu đến bạn câu chuyện Sống thuận theo tự nhiên, tất cả đều là sự sắp xếp tốt đẹp nhất. Dưới đây là nội dung câu chuyện. Có khi nào bạn thấy mọi việc đều bế tắc, từ tình yêu, công việc, sự nghiệp đến lý tưởng đều thành vỡ tan như bong bóng, cuộc sống hoàn toàn vô vọng? Hãy thay đổi góc nhìn sự việc và nói với bản thân, tất cả đều là sự sắp xếp tốt đẹp nhất. Trong họa có phúc, chắc chắn mọi việc sẽ có thay đổi tốt trong tương lai. Hãy sống thuận theo tự nhiên. Có một lữ khách khi đi đến bờ sông bỗng gặp một bà lão. Bà đang rất buồn rầu vì không biết làm thế nào qua được sông. Người lữ khách mặc dù đang rất mệt nhưng vẫn cố gắng giúp bà lão qua được bên kia sông. Sau khi qua được rồi, bà lão không nói một lời nào mà vội vàng chạy thật nhanh. Người lữ khách vô cùng tức giận. Anh ta nghĩ, bà cụ thật là quá đáng. Mình đã phải cố gắng lắm mới đưa được bà sang sông vậy, mà bà đến lời cảm ơn cũng không có. Ai ngờ, sau vài giờ đồng hồ, khi anh đã mệt đến mức không thể nhấc chân lên đi được nữa, anh thấy phía sau có một thanh niên đuổi theo. Người thanh niên nói, cảm ơn anh đã giúp bà tôi. Bà tôi bảo tôi cầm những đồ này tới đưa anh. Bà bảo chắc chắn anh sẽ cần đến nó. Nói xong chàng thanh niên đưa cho anh túi lương khô và cả con ngựa mà anh ta đang cưỡi. Câu chuyện này cho chúng ta một bài học. Một hiện tượng trước mắt chưa hẳn đã là bản chất. Bà lão kia có thể đang rất vội việc gì đó nên không kịp cảm ơn người lữ khách, chứ không phải là bà vô tâm. Cũng như trong cuộc sống thường ngày, một điều ta nghĩ là xấu lại chưa hẳn là xấu. Vì thế, không nên vội vã đánh giá về một sự vật gì đó. Hãy thuận theo tự nhiên. Sau khi cho đi nhất định sẽ được nhận lại. Chỉ cần bạn biết chờ đợi, cuộc sống luôn tốt đẹp. Thường khi bạn không để ý nó sẽ đến bên bạn lúc nào bạn không hề hay biết. Mọi thứ đều là sự sắp đặt hoàn hảo. Có một quốc vương rất thích săn bắn. Ông hay đi săn với tể tướng. Vị tể tướng này thường nói mọi thứ đều là sự sắp đặt hoàn hảo. Một hôm, quốc vương đi săn trong rừng sâu. Một mũi tên bắn trúng một con báo hoa. Quốc vương xuống ngựa kiểm tra con vật. Không ngờ con báo hoa dùng toàn bộ sinh lực còn lại vồ lấy nhà vua. Nó cắn mất một ngón tay út của ông. Quốc vương cho gọi tể tướng đến uống rượu giải sầu. Không ngờ tể tướng chỉ cười mỉm mà rằng, đại vương, người hãy nghĩ thoáng ra một chút, tất cả đều là sự sắp đặt hoàn hảo rồi. Quốc vương nghe xong vô cùng phẫn nộ. Nếu ta bắt nhà người nhốt vào ngục tối, cũng gọi là sự sắp đặt hoàn hảo hay sao? Tể tướng lại cười nói, nếu như vậy thần cũng sẽ nghĩ đây là sự sắp đặt tốt nhất rồi. Quốc vương vô cùng bực tức cho người thực thi mệnh lệnh. Một tháng sau, quốc vương chữa khỏi vết thương, một mình đi vi hành. Ông đi đến một vùng rừng núi xa xôi. Bỗng ở trên núi một nhóm người thổ dân lao xuống. Chúng bắt ông đưa về bộ lạc của mình. Bộ lạc này cứ vào ngày trăng tròn sẽ xuống núi tìm người làm vật tế nữ thần mặt trăng. Các thổ dân chuẩn bị làm thịt nhà vua để tế lễ. Khi nhà vua đang rất tuyệt vọng, bỗng người làm lễ mặt mày thất sắc. Hắn phát hiện nhà vua bị mất ngón tay út. Nếu dùng sẽ thành vật tế lễ không hoàn mỹ. Nhận được vật tế như vậy nữ thần sẽ phẫn nộ. Vì thế bộ tộc này đã thả cho nhà vua đi. Quốc vương vui mừng khôn xiết. Về tới hoàng cung lập tức ra lệnh cho quân lính thả vị tể tướng ra. Mở yến tiệc ăn mừng. Quốc vương chúc rượu tể tướng và nói, người nói quả không sai, đúng là mọi sự đều là sự sắp đặt hoàn hảo. Nếu không phải vì con báo cắn thì chắc ta đã bị mất mạng rồi. Bỗng nhà vua nghĩ ra một điều gì đó. Ông hỏi tể tướng, nhưng nhà ngươi không tội tình gì tự dưng ngồi tù cả tháng trời, đó được hiểu là gì? Tể tướng từ từ uống một ngụm rượu rồi nói, nếu không phải thần ở trong đó, thì người hộ tống người đi vi hành lần này chắc chắn là thần rồi. Khi người thổ dân phát hiện người không phù hợp để tế lễ, thì đương nhiên người thế mạng sẽ là thần. Quốc vương không nhịn được cười ha hả, nói quả không sai, tất cả đều là sự sắp đặt hoàn hảo. Câu chuyện đã cho chúng ta thấy một đạo lý, khi chúng ta gặp chuyện không may, đây chưa chắc đã là không may thực sự.
Có thể vì điều đó mà bạn sẽ đạt được những điều tốt đẹp trong tương lai. Vì thế đừng buồn phiền, đừng khóc lóc, hãy luôn lạc quan yêu đời. Hãy tin rằng ông trời không bao giờ đưa bạn đến bước đường cùng. Tất cả đều là sự sắp đặt tuyệt vời nhất. Trên đây là nội dung câu chuyện Sống thuận theo tự nhiên, tất cả đều là sự sắp xếp tốt đẹp nhất. Nếu thấy video này hữu ích, bạn vui lòng nhấn nút like, đăng ký kênh và chia sẻ cho cộng đồng. Chúc bạn luôn bình an, hạnh phúc, tràn đầy sự thiện lương và lòng chân thật. Cảm ơn bạn đã theo dõi.